Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đi công tác 3 tháng. Về nhà phát tủ lạnh thêm vài nguyên liệu tươi đã ăn một nửa. Và một góc váy nhỏ lộ ra trong khe hở cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. 2 tuần trước, nhận thấy sự khác biệt. Kết thúc nhiệm vụ hơn 3 tháng. Ngày hôm sau cuối cùng cũng về đến nhà mình. Tối hôm trước khi tôi về nhà đã là sáng sớm. Cả người đều rã rời. Hầu như ngay cả sức lực rửa mặt cũng không còn nữa. Luôn. Buổi trưa ngày hôm sau thức dậy, nhẹ nhàng. Không muốn thức dậy. Nhưng cái bụng đã phản đối. Thật sự là đói không chịu được. Vì vậy, tôi dễ dàng đặt hàng mang đi. Giữa lúc chờ giao hàng, tôi thức dậy, rửa mặt và dọn dẹp. Và đó là lúc tôi thấy có gì bất thường. Tôi sống một mình. Hơn 3 tháng không về. Trên bàn ít nhiều có thể tích tụ bụi. Nhưng phòng tôi rất sạch sẽ. Không có bụi trên bàn. Sàn nhà cũng lau được gần đây. Đặc biệt là tủ lạnh tôi đã làm trống trước khi đi công tác. Lại có thêm mấy nguyên liệu vụn. Tất nhiên, nếu chỉ có vậy, tôi không sợ đâu. Mật khẩu nhà tôi, bạn thân sống ở khu phố gần đây cũng có. 2 người độc thân chúng tôi. Để có thể chăm sóc lẫn nhau. Chính xác, để tiện xác nhận rằng cả hai đều còn sống. Năm trước khi mua nhà, đặc biệt chọn 2 khu phố rất gần nhau. Cô ấy biết tôi sẽ trở lại sớm thôi. Vì vậy, tôi coi đó là điều hiển nhiên rằng tôi đã không nhìn chung của tôi đột nhiên giúp tôi dọn dẹp nhà cửa trước. Nhưng khi tôi gọi điện thoại cho cô ấy, lại biết mấy ngày gần đây cô ta căn bản không đến nhà tôi. Không chỉ vậy, hôm qua cô ta cũng vừa đi công tác, không có trong nhà. Liên tục xác nhận nhưng nhận được câu trả lời tiêu cực. Tôi chợt cảm thấy một cái lạnh từ lòng bàn chân xông thẳng lên, đầy da gà. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên, làm tôi sợ. Đứng ở giữa phòng khách nhìn chằm chằm vào cửa trống trộm, nửa tiếng mới tìm lại được giọng nói của mình, run rẩy hỏi ai vậy. Giao hàng đến sau khi nghe thấy phản hồi bên ngoài cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng lúc này tôi hoàn toàn không dám mở cửa, chỉ có thể để đối phương đặt đồ ăn mang đi ở cửa, chờ đến khi ngoài cửa không có động tĩnh, trong mắt mèo cũng không nhìn thấy bóng người. Tôi sợ hãi mở cửa. Nhanh tay, lấy túi giao hàng từ góc tường vào. Nhưng ngay khi tôi đóng cửa, tôi bị lạc ở góc thang máy. Để lộ nửa chân, tôi nhanh chóng đóng cửa lại. Nhịp tim đập mạnh mẽ rõ ràng có thể nghe thấy. Tất cả các loại phim kinh dị trong phim và đoạn thay phiên nhau diễn ra trong tâm trí. Bộ não của tôi hoạt động rất nhanh, một bên bình tĩnh lại tâm trạng, một bên dựa vào tường, mắt nhìn quanh nhà. Bây giờ tôi rất may mắn, tự đọc vì hình ảnh phim kinh dị. Có một chứng sợ khe hở nghiêm trọng. Khi cải tạo, ghế sofa và giường đều là chọn rơi xuống đất. Vì vậy không tồn tại bên dưới. Một điều khủng khiếp như giấu một người. Nhà tôi tạm thời vẫn an toàn, ăn ngon. Tôi cẩn thận dọn dẹp phòng một lần. Ngoài trái cây và rau của trong tủ lạnh, không tìm thấy gì khác. Nó làm tôi nhẹ nhõm một chút. Nghĩ có thể là trò đùa của bạn thơ, cố ý làm tôi sợ. Dù sao hai chúng tôi cũng là sợ hãi cũng không phải 1-2 lần nữa. Vì vậy, tôi chỉ đơn giản là không nghĩ về nó nữa. Sau khi thay đổi mật khẩu của khóa, cứ để chuyện này sau lưng. Nhưng chuyện xảy ra mấy ngày sau đó làm tôi gần như sụp đổ. Đầu tiên là về nhà vào buổi tối, tôi nhìn thấy một hộp chuyển phát nhanh ở cửa. Bên trong là mấy món đồ chơi sang trọng. Lúc đầu không quá quan tâm, vì bản chất công việc của tôi thường xuyên có bên thương hiệu gửi đồ đến đây. Nhưng vài ngày liên tiếp, mỗi đêm về nhà đều sẽ thấy ở cửa không có thông tin người gửi chuyển phát nhanh. Lúc đầu đồ trong chuyển phát nhanh vẫn bình thường, sau đó lại càng ngày càng không đúng. Một con búp bê với cánh tay và ít chân, búp bê xương đen viết chữ đỏ, thậm chí còn có chuột chết bị mổ bụng. Làm thế nào tôi có thể? Lúc này cũng bị điên rồi. Trực tiếp tìm nghiệp vụ yêu cầu kiểm tra giám sát hành lang. Nghiệp vụ lúc đầu có thái độ cứng giá, nói là không có quyền xem giám sát. Cho đến khi tôi lấy những thứ độc ác đó trước mặt họ, lúc này họ mới chùn bước, nói camera hành lang chỉ là đồ trang trí, nó không hoạt động. Giọng tôi tức giận, nhưng cũng không có cách nào, không có thời gian để tranh cãi với họ, chỉ có thể tự mình mua một cái camera lắp ở cửa. Nhưng bên kia dường như biết rõ hành động của tôi. Mấy ngày tới yên tĩnh. Cho đến kỳ nghỉ dài ngày, tôi ở nhà làm việc đến khuya. Thật sự đói không được nên đã gọi đồ ăn mang đi. Không ngờ lại ở trong túi giao hàng tìm thấy giấy trắng chữ đỏ, ghi chú đầy những lời nguyền rủa. Và điều làm cho lưng tôi lạnh nhất, đó là dòng trên ghi chú: tôi đang nhìn bạn. Tôi đã xem camera nhưng không tìm thấy cái nào. Nhân viên giao hàng không làm gì cả, phơi bày dưới camera. Khi tôi gọi điện hỏi, đối phương đương nhiên là miệng phủ nhận, cảm thấy tôi đang làm sai hắn, cố tình tìm lỗi với anh ta. Phản ứng còn dữ dội hơn tôi, buồn phiền cúp điện thoại. Đã hoàn toàn không còn tâm tư làm việc nữa. Ngôi nhà cảm thấy an toàn, lúc này lại khiến tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Luôn cảm thấy trong góc, nơi tầm nhìn bị chặn sau rèm cửa, có một đôi mắt ác đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi có ý nghĩ trốn thoát, nhưng khi ngón tay nắm chặt tay nắm cửa lạnh lẽo, tôi tỉnh lại ngay lập tức. Lúc này đã khuya rồi, cái đó luôn được giấu trong bóng tối. Nhìn vào cái bóng của tôi,
Bây giờ có phải nó ở ngoài cửa không? Yên lặng chờ tôi mở cửa. Tôi đi công tác 3 tháng. Về nhà lại phát hiện tủ lạnh có thêm mấy loại. Ăn một nửa, nguyên liệu tôi, và một góc váy nhỏ lộ ra trong khe hở cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. Tôi từ từ trở về nhà, nhấc điện thoại lên, mở phần mềm ứng dụng kết nối với camera ở cửa. Cũng may camera không có gì lạ cả. Tôi hoàn toàn không buồn ngủ, hoặc là nói căn bản không dám ngủ. Vì vậy, tôi đã gọi điện thoại của bạn thân trong khi chấp nhận sự tức giận của cô ta. Một mặt đen chuyện xảy ra với mình trong thời gian nói với cô ta. Sau khi nghe tường thuật của tôi, hắn có vẻ căng thẳng hơn tôi. Bất thường, nghiêm túc mà nói, ngày mai cô ấy sẽ mua vé về. Tôi rất cảm động. Bị kích động bởi chuỗi sự kiện kỳ lạ này, thần kinh căng thẳng, làm dịu một chút, nhưng vẫn từ chối hắn. Tôi biết cô ấy cũng rất bận trong thời gian này, nghỉ phép không dễ dàng, nhưng tôi đã hứa, ngày mai sẽ chuyển đến chỗ cô ta trước, sau khi tìm ra chính xác ai đang giả vờ. Thực hiện bước tiếp theo, hai chúng tôi trò chuyện. Thần kinh dần dần thư giãn, buồn ngủ ập đé, vô thức ngủ quê, giấc mơ thật kỳ lạ. Tôi đã bị theo dõi bởi một kẻ giết người tâm thần trong giấc mơ của tôi. Dường như chỉ cần mở mắt, có thể nhìn thấy một đôi mắt đỏ đầy ác ý, nhìn chằm chằm vào tôi, không thể tránh, không còn nơi nào để chạy. Khi tôi bị bóng đen bắt vào nhà vệ sinh dính máu, tôi cắn mạnh đầu lưỡi, thở hổn hển, tỉnh dậy từ cơn ác mộng. Với nhịp tim đập mạnh mẽ của tôi, một cơn sốt, tiếng gõ cửa rất đều đặn, rung vào tai tôi. Một tiếng đập mạnh vào thần kinh của tôi, phá vỡ sự yên tĩnh của đêm, hoàn toàn phá vỡ sự phòng thủ tâm lý của tôi. Ai vậy? Tôi hét vào cửa, điên cuồng cầm lấy dao làm bếp trên giá dao. Đi nhanh đến cửa, một đao mạnh đâm vào cửa chống trộm. Giọng nói chói tai vang lê, tiếng gõ cửa lập tức ngừng lại. Tôi nguyền rủa, cầm dao chuẩn bị đi ra ngoài, xem là kẻ tâm thần nào đang giả vờ. Lăng thần, đừng mở cửa. Tiếng hét lo lắng của bạn thân phát ra từ phòng ngủ. Tôi tỉnh lại ngay lập tức, nhanh chóng đi vào phòng ngủ, cầm lấy điện thoại trên giường. Giọng nói uy chất vẫn đang trong cuộc gọi. Không sao chứ? Bạn thân vội vàng hỏi. Không sao. Tôi không mở cửa, giọng tôi khàn khàn. Bàn tay cầm dao không ngừng run rẩy, sợ hãi. Nếu cô ấy không gọi tôi kịp thời, tôi không biết chuyện gì sẽ xảy ra, làm tôi sợ chết khiếp. Bạn thân thở hổn hển, giọng nói run rẩy, may mắn là không có giọng nói. Bình tĩnh đi, đừng mở cửa. Ai biết có phải là cố ý dẫn dắt bạn không? Vâng, tôi biết. Tôi thở ra từ từ, ngồi trên giường. Tôi sẽ xem camera giám sát. Việc giám sát này cuối cùng cũng có ích. Bắt được một bóng người, chỉ là đối phương cúi đầu suốt chặng đường, tự xử lý nghiêm ngặt, không nhìn thấy mặt. Và điều khiến trái tim tôi run rẩy hơn là người này ít nhất đứng trước cửa nhà tôi hơn nửa tiếng đồng hồ. Từ hành động, lúc đầu anh ta cố mở khóa mật khẩu, sau khi không có kết quả mới bắt đầu điên cuồng gõ cửa. Gọi cảnh sát đi. Bạn thân xem xong video giám sát tôi gửi qua rồi, bình tĩnh nói vô dụng. Anh ta không gây ra thiệt hại thực sự cho tôi. Hơn nữa đối phương dám trắng trợn đe dọa tôi như vậy, em rằng cũng đã sớm chuẩn bị rồi. Báo cảnh sát không có tác dụng gì, có lẽ nó sẽ chọc giận anh ta. Tôi nhìn vào camera giám sát hết lần này đến lần khác, cuối cùng cũng bắt được một manh mối. Đôi giày anh ấy mang theo khi tôi vừa về nhà, ở góc hành lang, nửa đôi giày rất giống nhau. Vậy bạn sẽ làm gì? Chuyện này thật quái dị. Tôi muốn tự mình tìm ra anh ta và hỏi, tôi đã làm gì anh ta? Sự thuyết phục lặp đi lặp lại của bạn thân không có ích gì. Như vậy vô duyên vô cớ ác ý hoàn toàn làm tôi tức giận. Tôi đã lên kế hoạch suốt đêm, mà bạn thân bất đắc dĩ bị tôi trói vào thuyền. Ngày hôm sau vừa sáng, tôi kéo vali đi thẳng ra cửa. Tôi không biết họ làm gì, nhưng anh ta có vẻ biết rõ về tôi, có thể đang theo dõi tôi ở gần đó. Ý tưởng của tôi rất đơn giản, với tiền đề đảm bảo an toàn cho bản thơ, dẫn nhau ra, sau đó bắt trong mơ. Tối qua, tôi đã liên lạc với hai người bạn khác giới rồi, để họ đợi sớm trong khu phố của nhà bạn thân. Nếu mục tiêu của họ là tôi, có lẽ sẽ theo kịp. Chỉ cần bắt hắn, tất cả những thắc mắc đều có thể được giải đáp. Lúc đầu kế hoạch rất tốt. Tôi cố tình dừng lại ở cửa tiểu khu rất lâu, sau đó mới bắt taxi rời đi, bởi vì chưa đến giờ cao điểm, trên đường không nhiều lắm. Cho nên tôi nhanh chóng phát hiện ra màu đen ở phía sau chiếc xe để chắc chắn đó là kẻ tâm thần đó. Tôi còn đặc biệt nói với tài xế đi vòng quanh một vòng tròn lớn và chiếc xe đó luôn ở phía sau. Tôi đã gửi tin nhắn cho hai người bạn, cùng với biển số xe khó nhìn rõ. Gửi đi rồi, vốn tưởng rằng lập tức có thể vạch trần bộ mặt thật của đối phương. Không ngờ anh ta còn dừng lại ở đồn cảnh sát. Tôi vừa xuống xe ở cổng khu nhà bạn thơ, hắn không có một giây phút dừng lại, trực tiếp lái xe đi rồi. Tôi để vali ở nhà bạn thơ, mời hai người bạn đến nhà hàng ăn sáng gần đó ăn cơm. Chờ đã. Khi tìm cách kiểm tra danh tính của đối phương thông qua biển số xe, một trong những người bạn tình cờ vẫy tay, nói không cần rắc rối như vậy. Không phải bạn nói chiếc xe đó đi theo bạn từ sao? Từ khu phố của bạn ra sao? Vậy thì phải có hồ sơ ở bãi đậu xe trong khu vực của bạn. Chúng tôi trực tiếp đi tìm nghiệp vụ trong khu phố của bạn. Đánh thức.
Trong lòng tôi có một suy đoán, bên kia không chỉ biết nơi ở của tôi như lòng bàn tay, đối với môi trường của khu phố dường như cũng rất quen thuộc. Đêm qua đêm khuya gõ cửa làm tôi sợ, sáng nay tôi vừa ra khỏi nhà đã theo kịp. Về cơ bản chắc chắn rằng anh ấy đã ở gần đó suốt thời gian qua. Vậy thì rất có thể anh ta sống trong khu phố. Ăn xong đi. Sau đó lái xe trở lại khu phố. Trên đường đi tôi lại không nhịn được, người đó biết quá rõ nơi ở của tôi. Tôi thậm chí còn biết khi nào tôi đặt hàng mang đi. Người lái xe nhướng mày. Nói đùa. Chắc là không phải là cài đặt camera giám sát ở nhà bạn sao? Không thể nào. Trước đây tôi đã kiểm tra cẩn thận rồi. Tôi cười. Không quan tâm, mở phần mềm giám sát trên điện thoại di động. Muốn họ xem video giám sát tối qua. Hãy cảm nhận nỗi kinh hoàng mà tôi đã trải qua đêm qua. Nhưng khi tôi nhìn thấy hình ảnh giám sát thời gian thực, nụ cười trên mặt lập tức ngừng lại. Ngay lúc này, có một người phụ nữ đứng trước cửa nhà tôi. Tôi hoàn toàn bị kinh ngạc rồi. Nhanh chóng nhờ bạn bè dừng xe bên đường. Tập trung trước điện thoại xem hình ảnh trong camera giám sát. Người này giống bạn. Người bạn cau mày nói, kiểu tóc và phong cách ăn mặc này, nó giống như một người khác. Tôi xoa nổi da gà trên cánh tay, nhìn động tác của người phụ nữ trong ảnh. Vâng, người phụ nữ đứng trước cửa nhà tôi lúc này, mặc dù đeo khẩu trang, không nhìn rõ khuôn mặt, nhưng rất giống tôi. Có vẻ như cô ta đang cố mở mật mã trên cửa. Người phụ nữ này muốn vào nhà bạn. Bạn tôi nghi hoặc nhìn động tác của người phụ nữ, quay đầu hỏi tôi, bạn nói đi, tối qua trên camera giám sát chụp được một người đàn ông phải không? Có thể là nhìn nhầm, không thể nào. Tôi lắc đầu, kéo video giám sát tối qua lên. Bạn xem, người này cao ít nhất 1m8 mấy. Và hãy nhìn vào chân anh ấy. Hai cái này căn bản không thể là cùng một người. Mọi thứ trở nên kỳ lạ hơn. Quên đi, bất kể bạn đang làm gì. Bắt được hỏi là biết rồi. Xe vừa vào bãi đỗ xe. Tôi thấy người phụ nữ trong camera dường như bỏ cuộc. Chuẩn bị đi. Lúc này tín hiệu điện thoại di động cũng trở nên đặc biệt yếu. Hình ảnh trở nên không liên tục. Tôi lo lắng. Xe dừng ở chỗ đậu xe bên dưới đơn vị của chúng tôi. Vội vàng xuống xe chuẩn bị lên lầu, nhưng lại bị bạn bè kéo lại. Hắn vẻ mặt nghiêm túc chỉ bên cạnh. Một chiếc xe khác đậu ở chỗ đậu xe. Tôi nhìn biển số xe. Đó là chiếc xe đã theo dõi tôi sáng nay. Chỉ là lúc này trên xe không có ai. Lúc này hình ảnh giám sát trên điện thoại lại có động tính. Tôi thấy người phụ nữ đó đi vào thang máy. Không lâu, một người bịt kín, người đàn ông thực sự lại đẩy cửa cầu thang ra, xuất hiện trên màn hình giám sát. Thay đổi đột ngột, không kịp nghĩ, chúng tôi quyết định chia thành 3 nhóm. Tôi đi xuống thang máy tầng 1 chờ người phụ nữ đó xuống. Hai người bạn, một người đi từ thang máy lên tầng nhà tôi, người kia leo lên cầu thang. Người đàn ông đó có vẻ sợ bị phát hiện, không đi thang máy, rất có thể vẫn sẽ leo xuống cầu thang. Nếu thuận lợi, hai người bọn họ vừa vặn có thể vây quanh hắn. Nhưng tôi đã đợi ở thang máy cả nửa ngày, cũng chỉ thấy mấy nhân viên giao hàng xuống lầu. Người phụ nữ đó không bao giờ xuất hiện. Trong khi đó, bạn bè bên kia lại rất thuận lợi. Hai người thuận lợi tìm thấy người đàn ông lén lút đó. Và cuối cùng, hợp sức chế phục người đàn ông ở cầu thang tầng 5. Tôi đã đợi ở thang máy rất lâu rồi mà không thấy ai đến. Sau khi nhận được điện thoại của bạn bè, tạm thời từ bỏ bên này, đi thang máy lên tầng 5. Mấy người là ai vậy? Không, đợi tôi vào cầu thang, trước tiên nghe thấy người ác tố cáo trước. Tiếng chửi thề khó chịu, làm người ta tức giận. Tôi đã bị cười bởi sự vô liêm sỉ của anh ta. Tiến lên từ trên cao nhìn mặt đất. Người đàn ông, tôi nên hỏi bạn câu đó. Bạn ăn trộm ai? Theo dõi từng ngày. Hơn nửa đêm giả thần làm quỷ dọa người, còn có mặt hỏi tôi là ai. Sau khi nhìn rõ mặt tôi, vừa rồi vẫn còn đó. Người đàn ông chửi thề đột nhiên ngậm miệng lại. Không thể tin được, cô gái điếm này không phải vừa mới bỏ chạy sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Đồ kinh tởm. Mắng ai vậy? Bạn tôi không nghe được nữa. Đi lên là một chân mạnh đá vào eo đối phương. Tôi cau mày nhìn người đàn ông lạ mặt trước mắt. Có gì đó không ổn trong lời nói của anh ta. Tôi chưa bao giờ gặp anh ta, không có bất kỳ giao lộ nào cả, chưa kể có thù hận gì với hắn. Nhưng cách anh ấy nhìn tôi và cách anh ấy nói, hình như rất quen thuộc với tôi. Tôi đã cố gắng đánh bạn của anh ta. Mặt vô cảm nhìn mặt đất, ánh mắt hung ác. Người đàn ông đầy căm hận. Bạn là ai? Tôi không biết bạn. Sao bạn lại đe dọa tôi? Nếu bạn không nói, chúng ta sẽ đến thẳng đồn cảnh sát. Lấy tiền của lão tử, nhận đồ của tôi thì muốn trở mặt không nhận người nữa. Muốn chết à? Tôi không biết. Lại đột nhiên nghĩ, người phụ nữ vừa xuất hiện trước cửa nhà tôi. Trong lòng sinh ra một suy đoán vô lý. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ông tôi tên là Điêu Bắc Thông. Người ta nói rằng gia đình chúng tôi rất giàu có trong thế kỷ trước. Nhưng chỉ vì ông tôi lâu mấy ní, suốt ngày ở trong làng làm thầy bói, hội viên, like, comment, đầu đen ủng hộ cho người khác. Kết quả lại để cho thôn một cái tên là Vương Cầu Đản tìm đến. Sao chép nhà tôi sạch sẽ. Ông nội tôi cũng bị nhốt vào chuồng bò. Dù sao cũng không cho cơm ăn. Lúc đó ông tôi khoảng 30 tuổi. Bố tôi cũng là một đứa trẻ lớn hơn. Hai người suýt chết đói. Tên khốn đó cũng là một kẻ cực đoan.
Không có chuyện gì làm thì đến làm nhục ông tôi một trận. Trên mặt hắn nói muốn cái gì cũng là chuyện bình thường. Lúc đó những người đó cũng không ai cảm thấy ông tôi đáng thương. Thay vào đó, tôi cảm thấy như ông tôi đã tự gây ra. Lúc đó trưởng thôn dẫn theo người trong thôn mở cửa xung quanh làng. Nhưng chuyện lạ lại xuất hiện. Phía đông làng là một đám tang tập thể. Trước đây người ta vẫn tránh xa nơi đó. Sau này vì muốn lật đổ mê tín phong kiến, không ai được sợ ma, trưởng làng tổ chức cho 5 thanh niên, nhưng lại muốn đào lại ngôi mộ tập thể đó, muốn biến nơi đó thành đất nông nghiệp. Ông tôi đã tìm thấy nó. Trưởng làng nói với ông, ngôi mộ tập thể này là nơi mà linh hồn của làng sợ hãi, là đất do một ông phong thủy trước đây sửa, không được động. Trưởng thôn vừa nghe lời này liền mắng ông nội tôi một trận, cuối cùng còn đá 2 chân. 3 ngày trước vẫn ổn. Tối ngày thứ 4, 5 người này liền đào ra một cỗ quan tài màu đỏ như máu. Lúc đó Vương Cầu Đản vì báo cáo ông tôi có công, là một tiểu đội trưởng, để 4 người kia mở quan tài, xem bên trong có gì. 4 người này vừa mở quan tài, sợ quá, bên trong quan tài này là toàn bộ cơ thể. Thi thể này còn mặc một chiếc áo choàng, và cơ thể không bị phân hủy, trông hơi tươi. Mặc dù nói là lật đổ mê tín phong kiến, nhưng trong lòng ai cũng sợ thứ này. Lúc đó trời cũng muộn. Vương Cầu Đản phong quan tài, ngày mai đến xử lý. 5 người chán nản chạy về làng. Về làng, trưởng thôn vừa nghe chuyện này lập tức nổi giận, nói chúng tôi là lời kêu gọi trả lời, làm sao có thể sợ con quái quỷ rắn thần kia. Sau đó trưởng thôn dẫn theo 10 mấy tên cường tráng chạy trở về ngôi mộ tập thể, muốn dẫn đầu đốt cháy cái xác kỳ lạ này. Mọi người quay lại mở quan tài ra xem. Bên trong quan tài trống rỗng, thi thể đã biến mất. Trưởng thôn liền mắng bọn họ nói dối. Mấy người bọn họ cũng bối rối, cũng chỉ có thể nói là mình nhìn nhầm rồi. Mọi người về làng nghỉ ngơi. Sáng hôm sau, 2 người đàn ông đã đào quan tài theo Vương Cầu Đản hôm qua, chết một cách kỳ lạ, và chết trên bàn thờ của kẻ thù. Máu toàn thân đều không còn nữa, khô như xác ướp. Lúc đó có người nói có phải bị ma ám không? Trưởng làng mắng chúng tôi phải tin vào khoa học. Sáng ngày thứ 3, ngoài Vương Cầu Đản, 2 người khác đào quan tài và cũng chết như thế. Ngôi làng này đã nổ tung. Không ai tin đó là tai nạn. Ngay cả trưởng thôn ồn ào tin tưởng khoa học cũng bối rối. Vương Cầu Đản cũng sợ hãi. Điều này đã được gửi đến trong chuồng bò. Trong tai ông tôi ra ngoài tìm trưởng làng, nói đây là gặp thất bại rồi. Lúc đó trưởng thôn lại đá vào mông ông tôi, mắng còn đang tuyên truyền mê tín phong kiến. Tin hay không đánh chết người. Trưởng làng không đùa đâu. Trong thời đại hỗn loạn đó, đánh chết một người tuyên truyền mê tín phong kiến không có gì đâu. Ông tôi nghe xong lập tức im lặng, cũng không nói chuyện nữa. Nhưng Vương Cầu Đản sợ, quỳ xuống nắm lấy đùi ông tôi nói đại ca, cứu tôi còn trẻ, tôi không muốn chết. Ông tôi và bố tôi sống trong chuồng bò mỗi ngày, chính là bởi vì tên khốn này. Nếu đổi thành tôi sẽ phải đá chết tên khốn này. Ai biết được, ông tôi gật đầu. Sau đó bên cạnh Vương Cầu Đản nói nhỏ, 10 giờ tối đen chu sa, mực đen, giấy phúc. Gạo nếp đến chuồng bò tìm tôi, nếu không tối nay người sẽ chết. Nhớ kỹ gạo nếp, một bát sống một bát nấu chín. Nói xong, ông tôi đưa bố tôi về chuồng bò. Hơn 10 giờ tối, Vương Cầu Đản liền mang đồ đến tìm ông tôi, đưa đồ cho ông tôi. Ông tôi không quan tâm đến chuyện khác, cầm lấy bát kia cơm nếp nấu chín vội vàng đưa cho bố tôi ăn. Họ chỉ có thể ăn một bữa một ngày, hoặc là đến nhà người khác xin cơm cháy. Bố tôi cũng đói. Ha ha ha, 2 miếng là ăn hết rồi. Ông tôi cười ha hả liền vỗ mông bố một cái.
bảo bố đến nhà thôn trưởng ở một đêm. Mặc dù ông tôi sống trong lều tạm, nhưng bố tôi là một đứa trẻ. Những người khác trong làng vẫn chăm sóc Busi. Bố tôi đi rồi. Vương Cẩu đứng liền vội vàng quỳ xuống hỏi cha Điêu. Mau cứu tôi đi. Tôi đã nói rồi, quan tài không thể chạm vào. Các người không tin, giờ ổn rồi. Tối nay lúc 12 giờ, thi thể đó chắc chắn sẽ tìm ngươi. Ông nội nói xong liền để cho Vương Cẩu Đàn cởi áo gió, nằm trên mặt đất. Sau đó lấy bút cát ra, vẽ một lá bùa trên ngực hắn. Cứ ở yên đây, đừng chạy. Sau đó chờ thi thể kia đến. Sau khi ông nội tôi nói xong liền lấy ra cây bút lông giết ánh sáng, bắt đầu vẽ quần áo, đầy cả chuồng bò. Đến 12 giờ đêm, đột nhiên con bò già trong chuồng không yên. Chuồng bò ở cuối phía nam của làng. Một bóng người bên ngoài làng nhảy nhiều hơn về hướng chuồng bò. Cái xác sắt này toàn thân đã cực kỳ thối rữa, không còn nữa, khi mới đào ra còn sống như vậy. Một mùi tanh bốc lên từ con quỷ này. Vương Cẩu Đàn đều sợ chết khiếp, nước tiểu trong quần đều chảy ra ngoài. Ông tôi nhìn thấy cũng là cầm giấy nổi liền chạy ra ngoài. Nhưng hòn đá này đã đập lên. Quá trình đánh nhau không rõ ràng, bởi vì Vương Cẩu Đàn không nhìn thấy. Chỉ biết ngày hôm sau, có một xác chết thối rữa bên cạnh chuồng bò. Mùi hôi thối, mà Vương Cẩu Đàn cũng ngất đi. Còn ông tôi, ngực cũng có một vết thương rất dài. Ngày hôm sau khi trưởng làng đến, nghiêm cấm mọi người nhắc đến chuyện này. Sau đó để người ta khiêng thi thể đến mộ tập thể đốt đi. Người ta nói lòng người là thịt mọc. Ông tôi và bố tôi sống ở chuồng bò là do Vương Cẩu Đàn này ban tặng. Sau này Vương Cẩu Đàn còn sỉ nhục ông nội tôi. Mặc dù vậy, ông tôi đã cứu mạng hắn. Nhưng thi thể bị thiêu. Ngày hôm sau, Vương Cẩu Đàn liền đi huyện thành lại tìm được người, nói ông tôi tiếp tục tuyên truyền mê tín phong kiến. Rồi ông tôi và bố tôi bị bắt, bị đưa đến quận thành diễu hành đường phố cho công chúng xem. Tên khốn này vì nhiều lần báo cáo có tội, được chấp thuận vào đội tổ chức. Ông tôi đã bị thương ở ngực bởi xác chết. Sau khi tiếp xúc với dầu còn yếu hơn. Nửa tháng không đến thì bị bệnh nặng. Chết tiệt. Khi ông chết, để lại cho bố tôi một cuốn sách, nói để bố tôi học tốt quyển sách này, sau này sẽ được lợi ích vô cùng. Những điều này là chuyện kể từ nhỏ của bố tôi. Tôi lớn lên chỉ xem những chuyện này như những câu chuyện. Dù sao nội dung trong câu chuyện này quá bí ẩn. Tôi nhớ bố tôi rất tốt với tôi, chưa bao giờ mắng tôi nhiều. Ngay cả tôi cũng nhìn trộm. Ở nhà rửa chân cũng là để bố tôi khen một trận, nói có tiền đồ, tốt nhất là đưa con dâu về sớm. Bởi vì đây là bố tôi còn để mẹ tôi mắng một trận. Lần đầu tiên tôi bị đánh là khi tôi 16 tuổi. Lúc đó tôi đi học về, vô tình ở trong ngăn kéo của bố tôi nhìn thấy một cuốn sách màu vàng. Sách rất cũ, bên ngoài chỉ có một chữ núi. Kết quả bị bố tôi bắt gặp, không nói hai lời trực tiếp đánh cho tôi một trận. Mẹ tôi về rồi mới nói cho tôi biết, thì ra quyển sách này là sách ông tôi để lại. Tôi đã nghi ngờ, chẳng lẽ câu chuyện bố tôi kể cho tôi từ nhỏ là thật sao? Nếu không thì làm sao có thể có quyển sách này? Sau này tôi không sao thì lén xem qua quyển sách này. Tìm thấy cuốn sách này nói phương pháp như thể. Cho đến khi tôi 17 tuổi, năm thứ 2 trung học, nhà trường đã tổ chức một chuyến tham quan. Tôi mới phát hiện ra, thực sự có những thứ trên thế giới mà khoa học không thể giải thích được. Cũng không biết giáo viên bị thần kinh gì đến cắm trại ở thành phố cổ điêu khắc cát này. Các em đi lấy củi đi. Rừng vào ban đêm rất lạnh, gió cũng không muốn chết. Nhặt ở đây đi. Đi khoảng hơn 10 phút. Tôi hơi mệt, thì nói với hai người bên cạnh nhanh chóng nhặt đi. Ai là người lười biếng? Tôi đánh người đây. Từ cơ mắng, ôi, tôi đau, tôi che bụng lại. Cậu bé, tôi vừa nhắc cậu là cậu bị đau bụng. Không, thực sự đau. Các bạn nhặt trước đi, tôi đi lấy cỡ lớn. Nói xong tôi chạy vào bụi cây. Cởi quần ra thì sẵn sàng làm khô. Không được,
Tôi hiểu tính khí của hai người này quá rõ. Nếu tôi có một khẩu đại bác, hai người này chắc chắn phải ở giữa chừng mẹ tôi. Lấy điện thoại ra và chụp. Quá mạo hiểm, không thể hủy hoại danh tiếng của tôi. Nghĩ đến tôi nhắc đến quần. Đi vào rừng thêm 10 phút nữa. Nhìn phía sau hình như không có ai đi theo. Lúc này mới yên tâm. Sau khi kéo xong, đầu tôi cũng bối rối. Tôi nhìn những khu rừng quanh đây tối đen như mực. Tôi vừa chạy từ hướng nào? Tất nhiên là tôi không biết. Tôi lạc đường rồi. Chúa biết tôi chạy từ đâu tới đây. Tôi lập tức có chút hối hận. Trước đây thường nghe nói có người ở trong rừng. Nhiều thập kỷ trên đường đi, sau đó bị phát hiện, lúc đó trở thành người hoang dã hay gì đó. Sớm biết là bị hai tên khốn đó chụp 2 bức ảnh khỏa thân mông. Cũng giống như mấy chục năm dã man. Được, tôi chỉ có thể dựa vào cảm giác tìm một hướng đi để đi qua. Từ Cơ nhị ngốc có nghe được cố nhân đâu. Tôi đi nửa tiếng và tôi đã tin một điều. Tôi bị lạc rồi. Không có ai ở đây à? Tôi hét lên. Đột nhiên tôi nhìn thấy phía trước có một tòa nhà làm mờ hình dạng của một hạt ngũ cốc. Tuyệt vời, có nhà thì phải có người. Tôi chạy qua. Căn phòng này trông giống như một quán trọ thời xưa, nhưng trông rất tồi tàn. Bên ngoài rách nát. Ngoài ra còn có một tấm bảng nhưng đã bị mạng nhện chặn lại rồi. Không thể nhìn rõ chữ viết tay trên đó. Hình như là một khách sạn gì đó. Nhìn bộ dáng cũ kỹ, bên trong phần lớn cũng không có người ở. Nhưng trong rừng lạnh quá. Có một ngôi nhà tồi tàn để tránh gió và mưa còn hơn không có gì. Chờ ngày mai trời sáng rồi mới ra ngoài tìm họ đi. Tôi chạy vào nhà. Bên trong căn phòng này không hề tồi tàn như thường lệ. Có mạng nhện và bụi ở khắp mọi nơi. Nơi này có thể ở được không? Nói xem ai làm khách sạn trong khu rừng này. Thật sự là no rồi. Sau khi lau sạch bằng giấy, tôi nằm trên đó chuẩn bị đi ngủ. Tích tắc tắc. Tôi ngủ nửa ngày, mặc dù buồn ngủ đến chết, nhưng lại bị tiếng nước này làm âm ỉ khó chịu. Tiếng nước này hình như phát ra từ sân sau của quán trọ này. Sao lại có tiếng nước ở sân sau này? Tôi đứng lên, lấy ra một cây nến. Thắp nến. Xung quanh lập tức sáng lên. Tôi từ từ đi về phía sân sau của khách sạn. Sân sau lớn, cỏ dại ở khắp mọi nơi. Còn về cỏ trong sân sau, mặc dù tôi có gan, cũng sợ không nhẹ. Sân sau này đầy quan tài. Những chiếc quan tài này rất cũ, có vẻ như nó có một lịch sử lâu đời. Lúc này truyền đến tiếng nước là một góc của quán trọ. 2 quan tài rơi. Tôi chậm rãi đi qua. Đột nhiên cảm thấy dẫm phải cái gì. Tôi nhìn lên. Hóa ra là một bộ xương. Bộ xương khổng lồ này còn mặc một bộ đạo bào màu vàng. Hình như là một đạo sĩ. Trong tay bộ xương này còn có một cái thìa bút rỉ sét. Tôi đi tới bên cạnh quan tài. Có 2 chiếc quan tài. Quan tài rất cũ. Bên ngoài vẽ rất nhiều thứ màu đỏ. Phù chú dán đây. Tiếng nước là từ trong quan tài truyền đến. Tôi ngồi xổm xuống nhìn. Lúc này bên dưới quan tài rất ẩm ướt. Có rất nhiều nước chảy ra từ dưới quan tài. Hả? Tôi thấy một cái quan tài với một tờ giấy trên đó. Giấy này ố vàng. Bản thân cũng có chút không rõ nữa, nhưng hầu như không thể nhìn rõ. Bản thân đạo thuật không tốt, gặp ác quỷ trên đường. Phong ấn 2 câu hỷ thần và cảm sư. Đạo hữu danh dự trong khách sạn nhìn thấy. Xin hãy giúp tôi đưa 2 thi thể này về quê chôn cất. Là người bình thường, nhìn thấy lá thư này lập tức rời đi. Nhớ không được chuyển đổi quà sang năm nào đó. Năm nay là năm nào đó. Vậy là hơn 30 năm trước rồi. Con người tôi thực ra khá mê tín. Dù sao, câu chuyện của ông nội tôi đã được nghe từ khi còn nhỏ. Nhưng tôi nhìn vào dòng chữ trên tờ giấy này. Không chuyển đổi. Con người là xấu tính, đôi khi càng không để bạn làm, bạn càng muốn làm. Tôi chỉ nhìn mấy chữ này thôi. Trong tiềm thức có chút muốn mở quan tài, xem bên trong có gì. Nếu thật sự là thi thể mà người lái xác sẽ mang theo, cũng có thể mở mắt. Nghĩ vậy, tôi đặt tay lên một cái quan tài, đẩy mạnh nắp quan tài ra. Nắp quan tài này rất nặng. Tôi cố gắng chuyển tiếp nắp quan tài để tôi đẩy xuống đất. Một tiếng nổ vang lên, phá hủy sự yên tĩnh trong khách sạn này. Cái quái gì vậy? Lạnh quá, tôi đã có một cuộc chiến tranh lạnh. Đẩy quan tài ra.
Bên trong quan tài truyền ra một cảm giác lạnh lẽo. Chỉ cần mở một cái ở nhà, lạnh giống như tủ lạnh lớn. Mặc dù tình huống lúc này có chút kỳ lạ, nhưng tôi đã đẩy chiếc quan tài này ra. Không thể không xem bên trong là cái gì. Tôi thò đầu ra và nhìn vào bên trong. Thực sự có một cái xác nằm bên trong. Xác chết này mặc đồng phục học sinh màu đen, trông như hơn 30 tuổi. Mặt rất tối, hai tay đặt phẳng trong bụng. Móng tay của anh ta dài 5 cm, giống như Sambi trong phim Sambi. Tôi hít một hơi không khí lạnh, cảm giác như mình thật sự gặp rắc rối rồi. Đại ca như ý xúc phạm. Xin lỗi. Tôi nói xong sẽ chạy qua, muốn đậy lại nắp quan tài. Nhưng lúc này chân tôi hơi mềm. Chưa kể đến việc nâng nắp quan tài, không có sức. Tích đến tắc, bên trong quan tài lại phát ra tiếng nước. Tôi quan sát, cái xác này ướt lắm. Hình như để nước bị ướt. Tôi nuốt một ngụm nước miếng, chưa bao giờ nghe nói về xác chết và thói quen tắm. Và nếu đúng như câu nói nổi tiếng của đạo sĩ đó, thi thể này là vài năm. Vì vậy, câu này xác chết không bị phân hủy trong hơn 30 năm. Lạ thật. Da đầu của tôi lập tức tê liệt, cả người cũng nổi da gà. Tôi vội vàng lùi lại 2 bước. Bên trong quan tài cũng là tiếng kêu cót két, âm thanh giống như tiếng mài răng. Tôi quay lại đánh ma liền chạy như điên. Quay người lại liền muốn chạy ra khỏi khách sạn. Thật là tò mò giết chết mèo già. Tôi sẽ yên tâm khi biết chụp vài bức ảnh cho bọn ngốc. Thậm chí còn là một người hoang dã trong rừng. Chạy vào trong khách sạn này làm gì? Làm người hoang dã còn tốt hơn là mất mạng. Bây giờ chân tôi đều mềm. Ai nói con người gặp nguy hiểm sẽ kích thích tiềm năng? Chạy nhanh hơn thỏ. Tôi nguyền rủa anh ta. Bây giờ tôi cảm thấy chân mình mềm nhũn, giống như một con tôm chân mềm. Đừng nói chạy nữa, có thể đi là tốt rồi. Tiếng kêu cót két sau lưng tôi càng lớn. Tôi quay lại nhìn hắn. Cái xác kia lại từ từ làm lên rồi. Thi thể đó cũng mở cả hai mắt. Cái mũi dùng sức ngửi, giống như đang ngửi cái gì đó vậy. Sớm thôi, đâu hắn nhìn về phía tôi. Tôi có thể nhìn thấy hắn. Không có mắt, giống như một giáo viên ở làng miền núi. Hắn nhanh chóng chui ra khỏi quan tài, từ từ đi về phía tôi. May mắn thay, thây ma này không giống như trong phim, lợi hại như vậy. Nó đi chậm như một bà già, đi khập khiễng. Tôi đã sợ rồi, muốn chạy nhưng chân không chịu nghe. Tôi tận dụng ánh trăng, cũng là nhìn thấy bộ dáng xấu xí của cái xác này. Trái tim tôi cắn mạnh một cái lưỡi. Đau quá. Nhưng may mắn thay, cuối cùng tôi cũng có thể di chuyển. Tôi quay lưng lại. Không phải là tôi không muốn chạy, mà là không chạy được. Chân mềm. Tình hình hiện tại giống như hai con rùa chạy đua. Con rùa phía sau đi rất chậm, tôi đi chậm hơn. Như thế này, chỉ là chuyện sớm hay muộn tôi bị đuổi kịp. Không được, tiếp tục như vậy tôi thật sự sẽ mất mạng. Tôi không tin xác sống phía sau là người ăn chay. Đặc biệt là hai cái răng nanh to trên miệng hắn, nhìn đều thấm người. Tôi đi đến sảnh khách sạn. Ban đầu tôi muốn chạy ra ngoài, nhưng nhìn cầu thang, tôi nghĩ cái xác này không thể leo cầu thang. Tôi sẽ leo lên tầng 2. Xác sống phía sau đang lang thang ở đầu cầu thang, hình như không biết đi cầu thang. Tôi thở phào nhẹ nhõm trên tầng 2, vội vàng tìm thấy căn phòng bên cạnh cầu thang. Chạy vào. Phòng này không lớn, hơn 20 mét vuông. Chỉ có một cái tủ, một cái bàn và một cái giường. Rất thô sơ. Tôi dùng sức đẩy bàn tủ và giường ra cửa. Chặn cánh cửa gỗ này. Sau khi làm xong việc này, tôi mới thả lỏng hơi thở. Xác sống kia chắc là không lên được rồi. Đột nhiên có tiếng bước chân trên cầu thang. Rất chậm nhưng mỗi lần phát lên, trái tim tôi nhảy theo nhịp đập. Tôi lùi vào cửa sổ phòng và cố gắng thở, hy vọng không bị cái xác này phát hiện. Đồng thời tôi cũng nhìn xuống cửa sổ. Tầng 2 này chỉ cao 5 mét. Nếu nhảy xuống, chắc là không có vấn đề gì quá lớn. Nhưng nếu nhảy xuống và rẽ vào góc,
Vậy thì rắc rối lớn rồi. Tôi cau mày và do dự. Khi tôi do dự, đột nhiên có một tiếng động lớn từ cổng. Làm tôi giật mình. Cái xác này đã tìm thấy tôi. Cái xác đó bắt đầu đập mạnh. Cửa, bên ngoài cũng truyền ra thi thể này cúi đầu như dã thú. Mặc dù có rất nhiều đồ chắn, nhưng nhìn vào tư thế này, hầu hết không thể giữ được bao lâu. Tôi nhìn cửa sổ như cao 5 mét. Tôi nôn một ngụm nước miếng, nhớ tưởng chừng hình như cũng cao 5 mét. Sau khi nhảy xuống không cảm thấy cao bao nhiêu. Bây giờ nhìn bên dưới cảm giác như nhảy tầng 30 vậy. Nhảy cũng là chết, không nhảy cũng là chết. Tôi nhắm mắt lại và sẵn sàng nhảy. Đột nhiên tiếng gõ cửa ngừng lại. Tôi nhìn lại cánh cửa. Chẳng lẽ cái xác kia bỏ cuộc rồi? Tôi vừa nghĩ xong, bùm, cái xác này lại đâm vào cửa chính. Xác chết này chạy tới chỗ tôi. Tim tôi nhảy lên tới tận cổ họng. Tôi đã quên chuyện nhảy cửa sổ rồi. Xác chết này chạy đến và kéo cánh tay của tôi. Một cơn đau khủng khiếp đến từ cánh tay tôi. Móng tay của xác chết có thân võ lâm, đánh thẳng vào vai tôi. Đau quá. Dù sao tôi cũng là một học sinh trung học bình thường, không phải nhân vật chính trong tiểu thuyết. Bị người ta chém mấy nhát cũng giống như ăn một bữa cơm. Bình thường tôi chỉ làm móng tay bị gãy thì phải gọi thành công. Rượu ngon đừng nói, lần này cánh tay tốt. 10 mấy cái móng tay này đâm 10 bộ xương. Không sợ hãi khiến não tôi bị ngắn mạch. Thần binh cưới như ngọc luật. Phía sau cái xác này, một người đàn ông mặc áo choàng màu vàng xuất hiện. Gã này đang cầm một hoàng phù dán lên trán của xác chết này. Xác chết này lập tức giống như bị nguyền định thân, không cử động được. Đau quá, tôi hét lên, lùi lại một bước, bỏ ngón tay thây ma này ra khỏi tay tôi. Lấy ra. Thằng nhóc thối tha, mày đang làm gì vậy? Không biết đây là quán trọ đuổi xác sao? Đến nơi này không sợ chết. Lúc này, người mặc đạo bào kia mắng tôi. Tôi cố chịu đựng nỗi đau và nhìn về phía ông này. Gã này trông ngoài 30 tuổi. Mặc dù mặc áo choàng, nhưng trông rất cẩu thả. Cằm đầy râu. Trên mặt kia càng không biết đã bao lâu không rửa mặt rồi. Và trên eo ông ta còn treo một của bầu rượu. Tay tôi yếu ớt buông xuống. Người đàn ông hỏi ngươi là ai? Ông quan tâm tôi là ai làm gì? Người này nói nhanh cút đi. Nơi này người không nên đến. Tôi nói đi. Tưởng tôi thích ở lại đây à? Nhìn cái tên trông xấu xí với đạo sĩ cũng giống nhau. Nói xong tôi chuẩn bị đi. Chỗ này ai muốn ở đây? Người đã bị tên xác sống này bắt trúng rồi. Có thi độc trên người. Ngươi chỉ cần ra ngoài không quá 3 ngày. Thi độc công tâm, tuyệt đối chết. Nhưng là ở phía sau không quan trọng nói chuyện. Tôi vừa nghe vội vàng quay đầu mắng nói. Ông nghĩ tôi sẽ sợ hãi khi nói thế chứ? Mặc dù tôi không tốt lắm, nhưng tôi vẫn có sức mạnh. Sau đó tôi vội vàng cười nói. Nhưng ông vừa cứu mạng tôi. Để ông một mình đối phó với thây ma này có vẻ không tốt lắm. Tôi không thể để ông một mình. Tôi vô sỉ dựa vào bên cạnh đạo sĩ này. Hơn nữa đạo trưởng, ông đẹp trai và đẹp trai. Phong cách. Chỉ dựa vào vẻ ngoài của ông, tôi cũng không thể để ông một mình với cái xác này. Lỡ như ông không đánh được, thế gian chẳng phải thiếu một người đàn ông đẹp sao? Không phải tôi không có xương sống, nhưng trước mặt cái mạng. Tinh thần là gì? Ăn được không? Tên linh mục lười biếng này cho tôi một cái nhìn. Vậy ý ông là tôi không thể đối phó với xác chết này? Làm sao được? Đạo trưởng, ông một thân càn khôn chính khí vạn huyết không xâm. Tôi chỉ cảm thấy ông đẹp trai, muốn ở lại và nhìn thấy khuôn mặt đẹp trai của ông. Tư thế đẹp trai. Tôi muốn sống. Tôi phải nói những lời tâng bốc này. Tôi không nghi ngờ lời nói vừa rồi là nói dối tôi. Móng tay của thây ma đen như mực. Ai biết trên đó có chất độc ướt không? Chỉ là không có chất độc ướt, có móng tay xám hay gì đó không phải cũng có thể lây sao? Hừ, vị đạo sĩ này mặc dù bề ngoài không truyền cho tôi, nhưng rõ ràng những gì tôi vừa nói khiến ông ấy thoải mái hơn rất nhiều. Lấy ra một viên thuốc màu đen và ném cho tôi. Đây là thuốc giải độc. Uống đi, tôi lấy viên thuốc.
không chút do dự nuốt xuống. Nguyên bản vết thương trên cánh tay còn đau như thiêu đốt. Sau khi uống viên thuốc này, cảm thấy mát mẻ, cả người thoải mái hơn nhiều. Cảm ơn đạo trưởng, tôi đi đây. Tôi nói xong quay người đi. Tôi cảm thấy buồn nôn khi ở lại chỗ này thêm 1 phút nữa. Quay lại, đạo trưởng quay lại nói với tôi. Đặt nó trở lại. Đây là tội lỗi của chính ngươi. Tôi không muốn giúp ngươi dọn dẹp đống lộn xộn này. Đạo trưởng, ông đùa à? Bảo tôi mang xác về. Tôi nhìn cái xác. Mặc dù bây giờ hắn không cử động, nhưng vẻ ngoài trước đây đã làm tôi sợ rồi. Giờ bảo tôi công cái xác này, tôi đương nhiên là không muốn. Chẳng lẽ tôi cống vị đạo sĩ này? Nói xong liền quay người đi ra ngoài cửa. Vừa đi vừa nói, tự làm phiền người ta. Tất nhiên ngươi phải tự kết thúc. Hãy nhớ đừng xé bùa chú đó ra. Sau khi đổi về quan tài nhớ thắp hắn 3 cây hương. Nếu không sau này hắn còn phải tìm ngươi. Khi lời nói biến mất, tên đạo sĩ đó đã biến mất rồi. Tôi đã thấy cái xác này, trong lòng cũng có chút sợ hãi. Không sợ, gã này bị bùa đè bẹp rồi, sẽ không có chuyện gì xảy ra. Tôi tự an ủi mình bằng những lời này. Sau đó mang theo xác chết này đi. Nặng ghê luôn. Tôi cõng cũng cực kỳ vất vả. Thật vất vả mới đem cái xác này đưa đến bên cạnh quan tài. Tôi mệt quá. Tôi lau mồ hôi, ném tên này vào quan tài. Sau đó nâng nắp quan tài lên và đậy lại cho hắn. Cuối cùng cũng xong. Tôi làm xong rồi. Quay người vừa muốn đi, cảm giác như có gì đó không ổn. Tôi nhìn lại chiếc quan tài tôi vừa đóng lại. Phải, tôi đã đóng cái quan tài này. Không có gì đâu. Tôi nhìn thấy một chiếc quan tài khác bên cạnh. Trái tim đột nhiên lạnh lẽo. Nắp quan tài bên cạnh không biết đã mở từ khi nào. Tôi nuốt một ngụm nước miếng, cẩn thận nhìn vào bên trong. Bên trong quan tài này trống rỗng. Thi thể bên trong đâu? Tôi nổi da gà khắp người. Tôi nhìn lại sân sau. Yên tĩnh đáng sợ. Ngay cả tiếng côn trùng hót chim thường ngày cũng không có. Giống như một cây kim thêu rơi xuống đất đều có thể nghe thấy giống nhau. Chiếc quan tài này chắc là trống rỗng. Tôi tự làm mình sợ. Tôi tự an ủi mình như vậy. Chậm rãi đi về phía cổng. Tôi từ từ đi đến cổng. Vẫn không có động tĩnh gì. Lạ thật, còn thế ma thì sao? Nhưng con zombie này không xuất hiện. Nhưng không xuất hiện là tốt nhất. Chẳng lẽ tôi còn đi tìm hắn? Tôi không phải là tên ngốc. Tôi rút chân ra và chạy như điên. Vừa chạy vừa hét lên tên của Nhị Ngốc và Từ Cơ. Chạy khoảng 20 phút. Cuối cùng tôi cũng ở trong rừng. Nghe thấy tiếng kêu của bọn ngốc. Tôi chạy tới. Cả 5 người họ đều cầm đèn pin. Một khuôn mặt lo lắng. Em đâu rồi? Làm giáo viên phát điên lên. Suýt nữa thì bị lạc. Trực tiếp vừa nhìn thấy tôi liền chửi lên. Tôi đã nhảy một chút. Nếu tôi nói với thầy rằng tôi đang đi bộ với xác sống, họ có tin không? Chắc là không đâu. Tôi không muốn nói với họ nữa. Tôi cười nói là bị lạc rồi. Chúng ta về trước đi. Đi, trông họ có vẻ hung dữ. Thực ra là quan tâm tôi. Chính tôi cũng biết. Tôi đi theo họ về hướng trại. Nhưng tôi luôn cảm thấy không khỏe. Tôi nhìn lại phía nhà trọ. Màu đen. Không thấy gì cả. Nhưng tôi luôn cảm thấy như có gì đó. Theo tôi. Mấy thây ma đó đâu rồi? Quên đi, tôi lắc đầu thật mạnh. Hy vọng là ảo tưởng của riêng tôi. Khoảng nửa tiếng sau tôi mới trở về trại. Hơn 20 lều trại đã được dựng lên. Cứ 2 người thì có một cái lều. Lúc này giữa lều còn có rất nhiều bạn cắn hạt dưa. Bạn trai nào ghét lớp nào đẹp trai, đang thảo luận về bạn nam đó. Người đàn ông đang yêu ngồi cạnh bạn gái. Thỉnh thoảng lợi dụng một chút. Người độc thân lại chạy đến tự. Bên cạnh mấy nữ thần yêu thích bưng trà đưa nước. Quay lại rồi. Một tiếng hét lớn. Mọi người đều nhìn tôi. Từng người một che miệng cười trộm đây. Ước tính tinh thần của tôi trên đường đi. Cho mọi người biết,
Danh tiếng cả đời của tôi bị hủy hoại như vậy. Nhìn mấy bạn kia xem, nhìn tôi như một con gấu trúc. Nhìn cái rắm. Chưa thấy trai đẹp à? Nói xong tôi liền tự mình chạy đến đống lửa trại. Chỗ của người nào ngồi xuống. Một chỗ không có nhiều người ngồi. Ít nhiều vẫn còn chút xin lỗi. Sau khi tôi ngồi xuống, giáo viên cũng chạy đến mắng tôi một trận. Chỉ đơn giản là nói không tuân thủ kỷ luật hay gì đó. Chẳng lẽ khi ra ngoài đi tè là không tuân thủ kỷ luật rồi sao? Nhị Ngốc và Từ Cơ, hai tên tiện nhân, cũng là mỗi người chạy đến lớp mấy cái tương đối đẹp. Bên cạnh bạn học nữ. Nếu không phải chuyện vừa rồi xảy ra, tôi đoán cũng bận như họ. Nhưng bây giờ tôi rất bối rối. Không có suy nghĩ gì cả. Chủ yếu là bây giờ tôi mơ hồ có cảm giác không thoải mái. Tôi không thể nói chuyện gì đang xảy ra. Trong lòng tôi đặc biệt không thoải mái. Có lẽ là hôm nay gặp phải chuyện kỳ lạ như vậy. Trái tim tôi rối tung lên. Chán thì lấy ra cuốn sách ông nội để lại. Có vẻ đột nhiên ngực tôi rất tức. Cảm giác hơi muốn nôn. Tôi chỉ bịt đầu bỏ thuốc lá thôi. Không biết có phải là ảo giác không. Tôi luôn cảm thấy phía nam, đó là đám cỏ ở hướng nhà trọ. Hình như có cái gì đó đang nhìn chúng tôi. Mở cuốn sách này ra, cuối cùng cũng tìm được đối thoại không mặt. Cách này để đối phó với thi thể. Có nhiều cách, ví dụ như kiếm gỗ đào giết cái gì đó. Nhưng tôi cũng không có ai ở đây. Mê mông, tôi đột nhiên nhìn thấy một ghi chép, máu trên đầu lưỡi là người. Như vậy có thể làm cho câu thi sát này chết hoàn toàn. Bây giờ hình như chỉ có cách này. Cảm giác kỳ lạ đó bắt đầu đến gần chúng tôi. Tôi cau mày nhìn về hướng nam. Do dự một lát rồi bỏ chạy. Tôi đi mặc dù trong lòng sợ hãi, nhưng vẫn không muốn bọn chúng nhìn thấy cái xác đó. Một bụi cỏ ở đầu trên. Tôi chỉ thấy một cái thối giữa. Xác chết cực kỳ nghiêm trọng, chậm rãi đi về hướng chúng tôi. Thi thể này rất cổ hủ. Toàn thân giống như ngâm nước. Mấy ngày mấy đêm nữa, da đã nhăn lại rồi. Có vẻ như cực kỳ. Tôi đã ngửi thấy một mùi thực sự từ xa. Lúc này hắn cách bụi cỏ này chỉ có 5 mét. Chỉ cần đi qua bụi cỏ này, hai tên ngốc Từ Cơ, bọn họ có thể nhìn thấy hắn. Tôi nuốt một ngụm nước miếng, nhớ cách trong sách. Muốn tôi hôn tên này, còn phải dùng sức hút hơi ẩm từ cổ họng hắn. Người nào phát minh ra phương pháp, tôi tự hào về hắn. Nhưng buồn nôn không phải là buồn nôn, bây giờ đã chạy đến rồi. Tôi không thể để gã này vượt qua đám cỏ này. Để hai tên ngốc họ nhìn thấy. Tôi mặc dù một câu trong lòng, nhưng vẫn cắn răng nhào lên. Kế hoạch ban đầu là ném cái xác này xuống đất. Sau đó cắn lưỡi, buộc đầu lưỡi này vào miệng hắn. Sau đó hút mạnh. Nhưng ý tưởng rất hay. Thực tế thật tàn nhẫn. Tôi lao tới và rơi thẳng vào thi thể đá này. Tôi dám cảm thấy cái này, nó được làm từ một hòn đá. Nặng vô địch. Thế giới này phản ứng rất nhanh, ngay lập tức bắt được tôi. Đưa tôi lên. Tôi hối hận rồi. Bày đặt làm anh hùng cái gì? Tôi sắp tự sát rồi. Bây giờ tôi rất khâm phục một số người trong phim truyền hình bị kẻ thù bóp cổ, còn có thể mặt không đỏ, không thở được, nói chuyện với kẻ thù, thậm chí chửi thề. Bây giờ tôi bị cái xác này làm nghẹt thở, thiếu oxy não, cả người mơ hồ, sức lực càng ngày càng nhỏ, hơi thở cũng ngày càng khó khăn. Răng của tôi giơ tay lên và cào vào khuôn mặt to này. Lúc đó đầu tôi đã bối rối rồi, mắt không nhìn rõ. Tôi cảm thấy như thể tôi đã chạm vào mắt hắn. Tôi đào mạnh, cản đào ra một thứ mềm mại, khỉ. Cái chết tiệt này hét lên, thả tay ra và rơi xuống đất. Thở hổn hển, nhìn lại những gì trong tay. Sợ tay tôi đổ mồ hôi. Trong tay tôi là một số người hoang dã. Tôi vội vàng ném người hoang dã này xuống đất. Thật kinh tởm, làm tôi nổi da gà. Thời trang này rõ ràng cũng bị tôi bắt gặp. Lúc này lại lao vào tôi. Nếu là tôi lúc đầu, tôi đoán là có thể bị cảnh đẹp sợ hãi cũng không nhúc nhích được. Nhưng trước khi ra, tôi đã gặp một cái trong lịch sử. Giờ tôi không còn sợ hãi nữa. Đứng lên và chạy chăn theo hướng như ý. Tôi vẫn chưa chạy được 2 bước, tôi cảm thấy vai bị 2 cánh tay nắm lấy.
Hai cánh tay này rất mạnh, không thể di chuyển. Vấn đề là hắn này vẫn còn những thứ này. Nơi tôi được sủng ái. Đau quá, nước mắt tôi sắp chảy ra rồi. Càn khôn thiên đạo. Bàn tay nắm lấy tay tôi thả lỏng. Tôi nhìn lại, người phía sau tôi lại gặp ở trong khách sạn. Đạo sĩ. Đạo sĩ lúc này hai tay cầm một sợi dây đỏ, quấn quanh cổ dưới không gian phía sau và kéo lại. Tôi thấy tên đạo sĩ cầu thả này, đột nhiên cảm thấy ông còn đáng yêu hơn bất cứ thứ gì. Tất cả đều muốn xông lên hôn ông ta một cái. Thằng nhóc, thứ gì cũng không còn muốn đối phó với thế giới này. Đạo sĩ kia liếc mắt nhìn tôi, mắng, đi theo tôi. Nói xong cái này đạo sĩ liền đi. Tôi vội vàng đi theo. Tôi nghe thấy tiếng bước chân, vì biết chỗ. Tôi chạy theo đạo sĩ kéo khoảng 1 phút. Đạo sĩ cầu thả phía trước không thở hổn hển. Sau đó kéo một con thi thể đi. Vị đạo sĩ ngủ bên cạnh một cái cây lớn. Sau đó dùng tay đồng trói cái này vào cây. Cả người cũng là miệng lớn thở hổn hển. Rõ ràng là khó chịu. Đạo trưởng làm sao đây? Tôi vẫn còn hơi sợ khi nhìn vào. Hỏi đạo sĩ còn có thể làm gì nữa. Đốt hắn đi, ngươi muốn hôn hắn à? Tức cái này đạo sĩ nhìn ta một cái nói còn có. Đừng gọi tôi là đạo trưởng, tôi đạo số Kim Phong. Gọi là Phong ca là được rồi. Được, tôi gật đầu. Sau đó hỏi dùng gì để đốt. Có phải dùng đường không? Lấy xăng cũng được. Đạo sĩ Đông Phong không có loại như tôi nghĩ. Gió mát. Hình ảnh đạo sĩ không nhiễm bụi. Vỗ vỗ mông rồi ngồi xuống đất. Sau đó lấy ra một gói thuốc lá, cho một điếu vào hút. Động tác hút thuốc trông giống như sự hỗn loạn trong xã hội. Nếu không phải chính mắt nhìn thấy ông ta đối phó với thi sát, tôi phải tự hỏi liệu anh chàng này có phải là đạo sĩ không. Tôi nhanh chóng tìm được rất nhiều củi, đuổi theo đến chân cái xác này. Cái xác sát này không ngừng đấu tranh. Mắt không có mắt trông rất thâm nhập. Đạo trưởng làm xong rồi. Kim Phong đúng là vừa nghe lời tôi nói liền đứng lên. Sắc mặt cũng nghiêm túc hơn nhiều. Lấy ra 3 cây hương tử trong túi của hắn. Sau đó thắp sáng bằng bật lửa. Trước mặt sư phụ này, Diêm Quân vốn là tàn nhẫn, nhưng sao lại sai? Đinh Lão Thái gia sinh năm nào đó. Người Tương Nam, sau khi chết xin nhà Lý đuổi xác về quê hương. Thật tiếc là Lý không đủ mạnh. Không biết nguyên nhân gây ra biến đổi xác chết. Cuối cùng bất đắc dĩ phong ấn 2 cỗ thi thể trong khách sạn chống xác chết. Này, tam hồn bảy phách ở trong thi thể đã phong ấn quá lâu rồi. Đã qua thời đầu thai rồi. Yên nghỉ đi, Đinh Lão Thái gia. Phong ca hôm nay là một tiếng thở dài đầy mặt. Sau đó lấy ra một lá bùa, thắp sáng bằng bật lửa, ném vào đống củi dưới chân người này. Những cục củi này lập tức cháy lên, đưa cái xác này ra khỏi ánh lửa. Tôi nhìn ánh lửa trước mặt. Củi lửa cũng là vang lên một hồi âm thanh lách tách. Đạo trưởng giải quyết đơn giản như vậy rồi. Tôi có chút kỳ quái hướng Thanh Phong đạo sĩ hỏi. Thực ra, tôi cứ nghĩ là sẽ đối phó với những con quái vật này, còn phải như trên tivi không biết nói cái gì. Nếu không thì sao? Đây chỉ là một sư phụ bình thường thôi. Có thể có rắc rối gì? Đinh Phong đạo sĩ nói xong đột nhiên hỏi đạo sĩ người tiểu tử. Vừa rồi tôi không dùng phủ trấn. Có một sư xác không? Tại sao ngươi lại gây ra một cái khác? Không phải tôi. Có người thả hắn ra. Tôi vẫn còn thắc mắc. Tôi giải thích. Chẳng lẽ còn có người? Đạo sĩ Kinh Phong cau mày nói ngươi nhanh chóng trở về. Tôi sẽ đến khách sạn thành phố đó một lần nữa. Phong đạo sĩ liền đi về hướng quán trọ. Tôi vội nói đạo trưởng, ông có muốn ở lại ăn chút gì không? Tôi cũng không phải là hảo tâm giữ lại mà là không rõ ràng. Dù sao một đêm đột nhiên xảy ra nhiều chuyện như vậy. Thứ này không cần nữa. Bảo trưởng để lại điện thoại. Máy tính bảng kiu kiu, tôi vội vàng nói. Đạo sĩ ném ra một tấm danh thiếp. Tôi vội vàng nhận lên xem. Hóa ra là một đệ tử núi Sa Lăng. Nói xong Thanh Phong đạo là tên người đã biến mất trong tầm nhìn của tôi. Toàn thân tôi đã bối rối rồi. Gặp 2 sư phụ đã đi về nhất định Phong đạo sĩ không quay lại tìm tôi nữa. Tôi cũng không biết ông ấy sẽ xảy ra những gì đã xảy ra sau khi về nhà trọ. Tôi không thể ngủ cả đêm. Tên khốn này, nếu em không xuất hiện trước mặt tôi trong 10 phút, tôi lập tức nhảy lầu cho em xem.
Giọng cô ấy rất to, tất cả chúng tôi đều sợ hãi. Chúng tôi đều là học sinh. Tôi đã thấy cảnh này rồi. Lúc đó tôi còn khá gần. Mơ hồ nghe thấy một người đàn ông bên kia điện thoại nói, nhảy hay không thì tùy cô. Nói xong liền cúp điện thoại. Hai cô gái khác ở quầy lễ tân vội vàng ở bên cạnh bắt đầu an ủi người phụ nữ này. Tôi thấy cô gái này hình như càng ngày càng tức giận. Sắc mặt đều trở nên trắng bệch. Rõ ràng là tức giận. Thằng khốn, mày sẽ hối hận. Nói xong người phụ nữ này lấy ra một chiếc áo da màu đỏ, rồi chạy lên cầu thang. Giáo viên có lẽ cảm thấy có gì đó không ổn, cả người vù vù chạy ra ngoài. Mặc dù người trung thực trông rất béo, nhưng tốc độ chạy rất nhanh. Không sao đâu, mọi người tiếp tục làm thủ tục nhé. Hai cô gái khác ở quầy lễ tân có lẽ cho rằng người phụ nữ trước đó chỉ là không tức giận. Chạy lên bình tĩnh đi. Tiếp tục nhận phòng. Có tiếng động từ cửa khách sạn. Người phụ nữ nằm ở cổng khách sạn, chậm rãi đi đến cửa. Cái chết của cô ấy, cả hai mắt đều mở to, đổ máu. Tôi đến bên cạnh cô ấy, đột nhiên phát hiện cô hình như còn chưa chết. Miệng của cô ấy đang cử động. Tôi vội vàng ngồi xổm bên cạnh cô ấy. Chết. Sau khi nói xong, cô gái này không còn hơi thở nữa. Chết rồi. Nhanh chóng chụp 2 tấm đăng oa bâu. Đột nhiên bên cạnh tôi có một bạn nữ tên là Lý Nini, lấy điện thoại di động ra để chụp ảnh. Tôi cũng không biết tại sao sinh ra một ngọn lửa tức giận. Nghĩ về điện thoại của cô ấy, cố sức ngã xuống đất mắng, chụp mẹ mày. Cô vẫn vui vì đã chết. Cậu điên rồi, điện thoại của tôi hư rồi, có liên quan gì đến tôi? Người phụ nữ này được cho là có tiền trong nhà. Trông bình thường gặp phải chuyện gì mới đều thích đăng hoa bâu. Cả ngày muốn làm người nổi tiếng trên mạng. Tôi chán. Cô Nini cũng chạy xuống từ trên lầu, hơi thở, đầu đầy mồ hôi, la hét với chúng tôi, em đang làm gì vậy? Gọi cấp cứu báo cảnh sát rồi. Ngay lập tức mọi người đều vội vàng bắt đầu gọi điện thoại. Và sau đó tôi đã chán ngán khi cầm cuốn sách lên, muốn xem có gì về cô gái mặc đồ đỏ không. Hồ sơ liên quan như nhảy lầu. Quả nhiên là tôi tìm thấy rồi. Nhưng khi tôi nhìn thấy những ghi chép trên núi này, đột nhiên hít một hơi khí lạnh. Nó nói thân thể thuộc về cha mẹ, nếu tự tử, nhất định sẽ xuống địa ngục chịu khổ. Người phụ nữ tự tử, nếu lúc chết mang theo oán hận lớn, sẽ trở thành quỷ dữ. Khi ngày thất đầu, là lúc hận thù của cô ấy. Lắc đầu, ném sách sang một bên. Cô gái này ghét ai thì liên quan gì đến tôi. Chơi trong phòng khoảng 2 tiếng. Điện thoại tôi đổ chuông. Tôi nhìn xuống, là giáo viên gọi. Đi xuống đi, chúng ta ra ngoài ăn trưa thôi. Nói xong cô giáo liền cúp điện thoại. Tôi và Nhị Ngốc mau chạy xuống. Các bạn cùng lớp đã tập trung ở sảnh rồi. Từng người một đều vây quanh giáo viên, hỏi xem có chuyện gì không. Không sao thì ghi chép lại đi ra ngoài ăn cơm. Giáo viên nói xong liền dẫn đường phía trước. Một nhóm chúng tôi đi theo. Giáo viên đóng gói 6 bàn ăn trong một khách sạn. Tôi bối rối nói cơ thể tôi có chút không khỏe. Các bạn ăn từ từ, tôi sẽ về khách sạn. Họ cũng không ngăn cản tôi trở về khách sạn, mở quyển sách ra, nghiêm túc nhìn lên. Được, trong cuốn sách này có 2 cách để ngăn chặn ma nữ trở thành ác quỷ. Nhưng tôi thấy, đột nhiên chết lặng. Phương pháp đầu tiên là trộm xác của nữ quỷ đến tay, sau đó đặt nó xuống đất, sau đó triệu hồi linh hồn của nữ quỷ để nói chuyện với cô ta. Dù sao nếu như biến xác cũng giống như từ bỏ cơ hội luân hồi. Nếu không thay đổi, hiểu bất lợi, kiếp sau có thể đầu thai thành một người tốt. Nhưng độ khó này lớn. Tôi đi đâu để hút xác? Tôi tìm phúc lợi ở đâu? Dùng cái gì để triệu hồi hồn ma? Ôi, vớ vẩn. Tôi không biết gì cả. Kiên quyết từ bỏ phương pháp này. Tôi không thể nhìn xuống được. Tôi xem phương pháp thứ 2. Nói cái gì dùng luật lớn. Trực tiếp đối mặt với bạn như luân hồi, làm tê liệt sức mạnh lông của tôi. Bây giờ tôi muốn xẻ nó ra. Cái này có thể viết cái gì hữu dụng không? Lão tử có đại pháp lực còn xem sách hỏng sao?
Xong rồi, tôi thở dài. Đột nhiên tôi nghĩ đến vị đạo sĩ đỉnh nhọn đó. Nếu tôi ở đây, chắc chắn có cách. Tôi vội, lấy ra tấm danh thiếp ông ta để lại khi rời đi. Tôi vội vàng lấy điện thoại ra gọi. Đường Kinh Phong phải không? Tôi có việc gấp. Muốn nhờ ông giúp. Là ngươi? Thằng nhóc ngươi có lưng như vậy. Hôm qua mới suýt bị sứ sát giết chết. Hôm nay lại gặp phải đồ bẩn gì nữa? Đạo sĩ Kim Phong ở bên kia điện thoại cười ha ha hỏi. Không, ông có thời gian không? Đến thành phố Điều Khắc Cát. Đến quán cà phê bên cạnh khách sạn Điều Khắc Cát đi. Tôi hỏi Kim Phong bên kia điện thoại. Hành Kim Phong gật đầu nói một tiếng nữa sẽ đến. Tôi tìm rồi. Ở một vị trí góc. Cuối cùng cũng tìm được đạo sĩ. Kim Phong mặc đồ đen, vẫn đeo kính râm. Tôi gần như không nhận ra ông ta. Nhưng ở trong rừng, bộ dáng một thân đạo bào hoàn toàn không phải một người. Xin chào, tôi đã làm được. Đạo sĩ Kim Phong đối diện nở nụ cười. Ha ha ha, ông ta liếc mắt nhìn tôi, cười và lùi lại. Đừng nói chuyện với tôi. Có chuyện gì nói trực tiếp đi. Vâng, nói như thế này. Tôi cũng lời nói lời khách sáo, trực tiếp đặt mọi thứ. Kinh nghiệm nói với đạo sĩ. Sau khi chuyện này kết thúc, hôm nay nếu không có đâu thì đã nhăn rồi. Gặp lại lần này thật là phiền phức. Tôi nói mấy đêm nay trên trời luôn có một ngôi sao. Hóa ra là sắp có một con ma sắp ra đời rồi. Thầy có cách nào không? Tôi nhìn dáng vẻ đạo sĩ cau mày, vội vàng hỏi không rõ. Ông ta lắc đầu. Mà khác với xác ma chúng ta gặp lúc đó. Hai câu thi sát kia chẳng qua là thi thể đấu sát bình thường, trông đáng sợ thôi, nhưng dễ đối phó. Nhưng loại này vừa hung vừa ác, ma với nhiều oán hận rất khó đối phó. Con ma trông như thế nào khi nó chết? Ý tôi là cô ta úp bụng lên hay úp lưng lên? Kim Phong nghiêm túc hỏi. Tôi đã nghĩ về cô ta, hình như là bụng hướng lên trên. Chưa hôm qua sao? Lông mày Kim Phong càng nhăn nheo. Ông ta nghĩ hỏi tôi. Buổi trưa hôm qua giống như một ngày nhiều mây, hình như là ngày dương. Tôi cũng không để ý, nhưng dù sao cũng không có mặt trời. Một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt hoảng sợ. Ha ha, bây giờ vui rồi. Tôi nói cho người biết, nếu là thời tiết mưa. Nạn nhân nhảy từ phía sau. Cái này gọi là không thấy mặt trời. Hơn nữa mặt sau nhảy lầu nhưng bụng hướng lên trên. Tục ngữ nói lưng hướng lên trời mỗi bên đi nửa bên. Bụng lên trời, sức mạnh vô biên. Tôi sợ con ma này không chỉ biến thành ma, mà sẽ biến thành hồng sát. Đạo sĩ Kim Phong vẻ mặt trịnh trọng nói. Vậy có cách nào không? Trái tim tôi thắt chặt, nhanh chóng hỏi có cách nào không? Trước đây người nói hai phương pháp đó quá khó. Có một cái đơn giản hơn, người có muốn thử không? Cô ta đã sống lại để giết rất nhiều người. Nhưng nếu người đốt xác cô ta, vậy thì cô ta sẽ trút hết mọi oán giận, tập trung vào kẻ đã hủy hoại cơ thể cô ta. Người có thể hy sinh. Đến lúc cắt đầu hồi hồn, đêm hồi hồn sau khi giết người đã bình an vô sự. Lại cười tủm tỉm nói. Đừng nói nhảm, nghiêm túc đấy. Chúng tôi đột nhiên nghe gió lấy ra một con búp bê. Con búp bê này chỉ có kích thước bằng lòng bàn tay. Ông ta nói, đặt ngày sinh của giáo viên và tên được viết trên đây. Bức ảnh được dán trên đầu nó. Tối đêm hồi hồn thử xem có thể xử lý được không. Tôi sẽ nói trắng trước, không thể đối phó với tôi, nhưng rút lui ngay lập tức. Tôi không muốn chết cùng các người. Đại ca, ông là đạo sĩ, ông gặp những con ma này, chẳng lẽ không nghĩ tới muốn giúp sao? Tôi ngạc nhiên hỏi, đây là thời đại nào? Thế kỷ 21 nếu không có tâm trạng tốt. Ai sẽ giúp các ngươi? Làm như tôi nói đi. Ngày kia tôi sẽ đưa ông đến khách sạn thử xem. Nói xong đạo sĩ liền đi ra quán cà phê. Tôi trở về khách sạn, cũng không dài dòng, trực tiếp đi tìm cô giáo cũ xin ảnh chứng minh. Ngoài ra còn có ngày sinh. Giáo viên cũng không hỏi tôi nhiều, trực tiếp đưa cho tôi. Tôi đã gửi ảnh Annie và ngày sinh, 8 chữ cái hay gì đó trên con rối. Sau, tôi cẩn thận bỏ con búp bê vào ba lô. Bây giờ chỉ cần đợi ngày hôm sau. Linh hồn của con quỷ đó đã bị hủy diệt. Mấy ngày nay tôi đã sống vô cùng dài. Dù sao mấy ngày nay cũng là trôi qua trong sương mù rồi. Rất nhanh đã đến cái kia hồi hồn diệt buổi tối. Khoảng 10 giờ tối. Điện thoại của tôi đang đổ chuông. Đó là Kim Phong Đạo. Ông ta gọi tôi lên tầng trên cùng của khách sạn. Tôi cầm cuốn sách chạy lên tầng cao nhất.
Khách sạn này có 5 tầng. Tầng trên cùng trống rỗng, cánh cửa sắt xì xét đó cũng không khóa. Tôi đi ra ngoài xem. Đạo sĩ đã mặc một chiếc áo choàng gai vàng. Đứng đó, trước mặt ông ta còn có một cái bàn chữ nhật. Đặt một miếng vải vàng lên trên. Trên bàn có một lò hương ở giữa. Bên cạnh là đất vàng. Một thanh kiếm gỗ đào và một cái chuông. Thật là chuyên nghiệp. Cũng không biết đạo sĩ làm thế nào để tránh an ninh khách sạn. Đem cái bàn này lên đây. Kim Phong không nói nhảm với tôi, nói với tôi con búp bê. Tôi lấy con búp bê ra và đưa cho ông ta. Đạo sĩ đặt con búp bê bên lò hương, mở miệng hét lên sau khi con quỷ kia hồi hồn. Điều đầu tiên cần làm là giết tên khốn mà ngươi nói. Người thứ hai muốn giết nếu không có tai nạn. Chắc là chủ nhiệm lớp của ngươi. Con rối này có thể lừa con ma đó. Hãy để anh ta đến. Ban công bị đóng băng. Thắp một điếu thuốc, ngồi xuống cạnh ban công. Tôi cũng ngồi xuống cạnh ông ấy. Hỏi không phải chỉ có tên côn đồ đó sao? Mặc dù gã đó đúng là cặn bã một chút, nhưng dù nói thế nào cũng là một cái mạng. Người đáng thương phải có chỗ đáng ghét. Nếu như cùng quỷ là bởi vì cái kia mà chết, muốn trả thù, tôi cũng không muốn ngăn cản. Và nó có lợi cho chúng ta. Thông báo thực sự nghiêm trọng. Sự tức giận của ma tương tự như nước đổ vào chai. Con ma nữ đó vừa thành lập một cái chai đầy nước. Nếu cô ta giết tên khốn đó, sau đó nước trong chai sẽ ít hơn một nửa. Sau khi oán giận biến mất, chúng ta cũng dễ đối phó một chút. Tôi đã nghe lời đạo sĩ. Vẫn là tạm dừng một chút. Dù sao đi nữa, tên khốn đó cũng là một mạng. Tôi vẫn còn hơi khó chịu, nhưng bây giờ tôi thực sự không có cách nào khác. Đừng nói là tên khốn đó, chỉ riêng chúng ta cũng không thể tự bảo vệ mình. Thời gian còn rất dài. Tôi tiếp tục trò chuyện. Đạo trưởng Kim Phong, sao ông lại giúp chúng tôi? Tôi đột nhiên tò mò hỏi. Tôi không nghĩ là ông ta là một người tràn đầy lòng trắc ẩn. Mỗi người làm một việc đều có mục đích riêng. Kim Phong sửng sốt, cười bình tĩnh nói ai nói tôi là giúp đỡ. Tôi giúp bắt ma nhưng phải thu tiền. Bắt một con ma như vậy, nhìn xem, ngươi là sinh viên, cho ngươi một nửa giá là tính 20.000. Mê mông, đây là tống tiền. Tống tiền sao? Tôi sẽ thu dọn đồ đạc và đi ngay. Kim Phong nói xong liền giả vờ như muốn đi. Đừng, thương lượng. Tôi vội nói ngoài tiền ra. Nói gì cũng được. Đạo sĩ nhìn tôi, nghĩ rồi muốn hỏi ông có thể nhận được thù lao gì. Tôi vội vàng lấy ra cuốn sách mà ông tôi để lại. Do dự một chút, cho ông ta xem một chút. Nói đây là thứ mà ông tôi để lại. Chắc là một thứ tốt. Nếu ông giúp chúng tôi sẽ đưa nó cho ông. Không ngờ Kim Phong nhìn quyển sách này trong tay tôi sửng sốt. Ngạc nhiên mười mấy giây mới tỉnh lại. Trong mắt có chút không tin được. Ông ấy nói với tôi làm thế nào mà thứ này lại nằm trong tay ngươi. Nghe này, ngươi phải giúp tôi một việc. Chuyện gì? Tôi hỏi. Cuốn sách này thuộc về một trong những môn võ thuật, tương ứng là sự giúp đỡ của núi. Ngươi phải giúp tôi tìm ra người truyền nhân. Tôi cần anh ta giúp mạng tôi một lần. Kim Phong thật sự nhìn tôi nói. Tôi nghĩ bây giờ còn phải dựa vào tên này để đối phó với quỷ. Nếu như trực tiếp từ chối, ông ta quay đầu lại rồi bỏ đi thì sao? Tôi gật đầu. Tôi cố gắng hết sức. Sau đó tôi và Kim Phong đều không mở miệng nói chuyện nữa, chỉ là hút từng điếu một. 11, 55 rồi. Lấy ra một cái chai nhỏ như giọt mắt, ném vào tay tôi và nói đây là bò nước mắt, đặt trên mí mắt là có thể mở bản đồ tên người. Ngươi có thể nhìn thấy ma. Cái này có thể ma sao? Tôi nhìn cái chai này, một chai nhỏ có kích thước tương đương với sơn móng tay. Trên mặt tôi lau một chút, sau đó mở mắt ra. Không có gì thay đổi. Cũng không có ma. Con ma, ngươi nghĩ đường phố đầy sao? Đạo sĩ thấy được suy nghĩ của tôi. Nước mắt chỉ có thể khiến ngươi nhìn thấy ma trong vòng 3 tiếng. Hơn nữa thứ này rất đắt. Sau này vẫn là dùng một ít đồ thị giác ngộ là tốt hơn. Nói xong liền đưa tôi thanh kiếm gỗ đào kia. Lát nữa mang đến tự bảo vệ đi. Hãy nhớ rằng, bất kể con ma mạnh mẽ như thế nào, chỉ cần dùng kiếm gỗ đào hoặc phục kích trúng cửa quỷ của hắn, chắc chắn sẽ chết. Quỷ môn, tôi kỳ quái hỏi. Đó là điểm ở giữa lông mày. Kim Phong nói xong đứng lên, đi đến trước bàn thờ đó. Đúng 12 giờ rồi, nhưng ma không xuất hiện. Nếu không có tai nạn,
chắc là đi giết tên khốn đó. Tôi cảm thấy xung quanh bắt đầu lạnh đi. Buổi tối mùa hè này thường rất tròn trịa, nhưng không thể giải thích được như rơi vào một trận mưa đá. Đến rồi. Hét lên, lấy biểu đồ trên bàn, dán vào con rối đó. Không lâu nữa, một người phụ nữ xuất hiện. Mặt đối mặt. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy ma. Tôi nhảy cả người, đang run. Cảm giác này mạnh hơn cả hai thây ma đó. Con ma này trông giống như khi còn sống. Sự khác biệt là cô ta trắng bệch, hình như không tìm thấy gì, còn trắng hơn nữa. Kỳ lạ, con ma này không giống những con ma trên tivi, vừa đi ra liền hét to xông tới, mà là do dự nhìn con rối trên bàn thờ. Hình như đang do dự cái gì. Kim Phong đạo là giả vờ như không nhìn thấy cô ta, từ từ dựa vào cô ta. Khi cách con ma này chỉ có 3 mét, Kim Phong lấy ra một tấm hoàng phù, niệm đạo đan châu sắc đẹp. Ánh sáng mặt trời và câu thần chú không thể ngăn cản, ác quỷ vào diệt. Nhà thờ khẩn cấp như không khẩn cấp, cao trình muốn nức. Sau khi luyện xong, chụp vào trán của con ma nữ này. Nữ quỷ này lúc này hình như đã tỉnh lại. Nữ quỷ đầu hơi hướng bên cạnh trốn một chút. Biểu tượng này không được dán vào cổng ma, mà là dán lên phía trên con ma nữ. Bùa của ông ta vừa dán trên người nữ quỷ liền kêu lên. Mặt phải của cô ta cũng bốc khói. Sớm thôi, mặt phải của cô ta giống như bị axit sulfuric lột ra. Da không còn nữa, chỉ có một số mô cơ, trông đặc biệt ghê rợn. Tiểu tử, ra tay! Kim Phong hét lên, làm tôi giật mình, nhưng tôi nhanh chóng phản ứng lại. Lúc này Kim Phong đã dùng một sợi dây đỏ buộc con ma này lại. Tôi biết đây là cơ hội tốt. Nhắc đến một kiếm, đầu của con ma nữ này bị vỡ. Chắc là quá căng thẳng. Vốn là tôi là chuẩn bị đâm vào cửa quỷ, nhưng khi đâm thì tay run lên. Một mũi tên đâm vào mắt cô ta. Tôi thấy không đâm trúng con ma này, nâng thanh kiếm gỗ đào lên và sẵn sàng tiếp tục. Đột nhiên con quỷ này gãy sợi dây đỏ trong tay Kim Phong đi, dùng sức đánh vào Kim Phong, đập Kim Phong ra mấy đêm. Sau đó bị nữ quỷ này đi theo cầu thang liền xông vào khách sạn. Sợ gió mềm nhũn ngồi trên mặt đất thở hổn hển, nhìn nữ quỷ chạy vào khách sạn mắng. Đứng đó làm gì? Mau đi tìm con ma nữ đó đi. Cô ta bị thương rồi, nếu hôm nay không xử lý cô ta, các ngươi đều bồi thường chết. Đại ca tìm như thế nào? Tôi tìm thấy tôi cũng không đánh được. Tôi mặt khổ cực. Vừa rồi tôi lại không phải là không nhìn thấy bộ dạng hung dữ của nữ quỷ kia, đánh hoảng sợ đi xa thế này, giống như một siêu nhân nhỏ. Tôi sẽ làm gì với cô ta? Ông không xuống với tôi sao? Tôi hỏi hoảng sợ trên mặt đất. Tôi sẽ bảo vệ ngươi. Nói xong, Kim Phong lấy ra một cái giấy bút cấp bằng tiền giấy. Ông ta nói, ngươi dùng cây bút này đâm vào cửa ma của cô ta là được rồi. Ngoài ra còn có khách sạn nhiều người, có lẽ con ma này sẽ nhập người. Nhớ, những người bị quỷ ám đều là nhón chân đi bộ. Nhón chân? Tôi hỏi lạ lùng, bởi vì gót chân là đại huyệt, nhưng là huyệt vị chuyên môn làm cho người ta có thể tiếp đất khí. Nếu nơi này bị ma đệm gót chân, đó chính là đổi thân âm thì thân trên của ma. Cho nên nói, phụ nữ đi giày cao gót sẽ bị quỷ ám nhất. Tôi cũng lời nói với Kim Phong. Cuối cùng, người ta đến giúp chúng tôi đã đủ rồi. Tôi cầm bút và giấy xem, từ từ đi cầu thang lên tầng 3. Mọi người trong lớp chúng tôi đều ở tầng 3. Đèn hành lang sáng lên, không có ai ở hành lang. Trong phòng này thỉnh thoảng lại phát ra một trận cười vui vẻ. Cửa phòng 309 đã mở. Tôi nhìn một cách kỳ lạ. Đây là phòng 309 nơi Tiểu Hoa và một cô gái khác ở. Nhưng con gái thường thích đóng cửa lại. Sao cửa lại mở? Tôi từ từ đi vào, nghe thấy một âm thanh lạ. Hình như có người đang nhai. Tiểu Hoa đêm nay còn ăn gì không? Không dự dáng sao? Xông vào bên trong hỏi Tiểu Hoa có ở đó không? Âm thanh phát ra từ nhà vệ sinh. Phòng này cũng không lớn, một cái nhìn là có thể nhìn xem. Xong tôi nhíu mày. Xem ra thật sự có vấn đề rồi. Hầu hết mọi người nghe thấy tôi hét lên chắc chắn sẽ trả lời. Đặc biệt là khi một người đàn ông đến phòng cô gái. Hơn nữa ăn đồ làm sao có thể chạy đi ăn.
Tôi vặn mạnh cửa. Khóa bên trong tay cầm rồi. Tôi đá mạnh hai chân. Ngọn lửa này còn bị tôi đá hỏng. Tôi nhìn nhà vệ sinh. Tiểu Hoa lúc này đang mặc một bộ đồ ngủ màu trắng. Mặt trắng bệch, mắt mờ quỳ trên mặt đất. Cứ đưa tóc vào miệng và nói: "Đừng sợ, nhìn phía sau cô ta." Một người phụ nữ quyến rũ. Phía sau cô ấy, nhìn tôi cười. Tôi nắm chặt giấy bút trong tay, đừng hoảng sợ trong lòng bàn tay. Tiểu Hoa chậm rãi đứng lên, nghiêng đầu, chảy nước miếng trong miệng, nhìn tôi và cười. Tôi biết hiện tại Tiểu Hoa bị quỷ thượng thân. Nhưng tôi nhìn sau lưng Tiểu Hoa, đó vẫn là một khuôn mặt cười xấu xa, không có cách nào. Tiểu Hoa ôm chặt lấy tôi từ sau lưng tôi. Thật tuyệt vời, tôi có thể từ phía sau rõ ràng cảm giác được sóng biển trước ngực Tiểu Hoa. Hãy để thời gian hạnh phúc này dài hơn một chút. Tôi đột nhiên cảm thấy trông giống như bắt ma, cũng không khổ như tưởng tượng. Tôi xoay người thật mạnh, đối mặt với Tiểu Hoa. Tiểu Hoa này vẫn cắn vào cổ tôi. Tôi không thể trốn được. Tiểu Hoa ôm tôi đến chết, không cho tôi cơ hội để hành động khác. Đột nhiên bên ngoài đạo sĩ xông vào, cầm một lá hoàng phù, trực tiếp dán vào sau đầu Tiểu Hoa. Tiểu Hoa cả người giống như mất đi sức lực vậy. Mệt mỏi, tôi ôm cô ấy. Và con ma đó khi gió thổi vào cũng quay người chạy ra khỏi phòng. Tiểu tử cực một ván. Bên cạnh nói với tôi đuổi theo. Tôi đặt Tiểu Hoa trên tay lên giường, đưa chân chạy ra khỏi cửa theo Kim Phong ca. Người đi bên phải, tôi đi bên trái. Hãy nhớ rằng những người trên cơ thể đều có đặc điểm. Nếu không, ngay cả khi ngươi mở một con ma, chỉ cần trốn ở trong thân thể người cũng không thể nhìn thấy anh ấy. Phong ca vừa nói xong, người đã biến mất rồi. Tôi nắm chặt cánh tay bị cắn, lại nhìn tờ giấy trong tay. Có lẽ là tôi vừa quá căng thẳng, quá sức. Bàn tay giấy bút bị tôi bóp thành một cục giấy. Xem ra không dùng được nữa. Nhưng cũng may là tôi còn một chiều nữa. Tôi từ từ đi về phía trước hành lang. Không phải là dựng tai lên để nghe âm thanh trong phòng, muốn tìm sự khác biệt, nhưng hình như đều rất bình thường. Đột nhiên có một tiếng bước chân từ hướng hành lang. Tôi quay đầu nhìn qua. Đó là Lý Nini. Cô ấy mặc một chiếc váy nhỏ màu hồng. Có vẻ cô ấy đang có tâm trạng tốt. Nhưng ngược lại, tâm trạng tôi rất tệ. Bởi vì tôi đã nhìn thấy con ma màu đỏ đó đang lơ lửng phía sau cô ấy. Bạn nói chị gái này tối rảnh rỗi chạy ra ngoài đi dạo cái gì? Tôi không kịp nhắc nhở. Nhìn thấy con quỷ đó chiếm hữu cơ thể của Lý Nini. Lúc này nhìn, Lý Nini của nhiên như đạo sĩ nói. Ngón chân chạm đất, gót chân lên. Nhưng ngay cả khi gót chân cũng cảm giác như đang dẫm lên thứ gì đó. Tôi cũng thấy mặt cô nhanh chóng biến thành trắng bệch. Tôi cũng không thể quản lý nhiều như vậy nữa. Cắn mạnh lưỡi, máu chảy ra từ miệng tôi. Tôi nhổ vào Lý Nini. Mọi người đừng xem tôi nói đơn giản, cắn lưỡi đau đến chết. Nhưng có một câu nói hay: trả giá và thu hoạch là tỷ lệ thuận. Một ngụm máu này, tôi thấy con ma đỏ trực tiếp từ cơ thể của Lý Nini chui ra. Nini ngã xuống đất. Tất nhiên, tôi là người tệ nhất. Sao có tâm tư gì quan tâm đến Lý Nini này? Tất cả năng lượng của tôi đều ở chiếc áo đỏ này. Tất cả năng lượng của tôi đều tập trung vào nữ quỷ áo đỏ này. Khi đó, tôi có thể cảm thấy đầu mình đang ngu. Tôi đột nhiên trở nên lạnh, biến thành phòng ke tivi. Người đẹp ở khắp mọi nơi. Nhìn thấy mắt tôi hoa hết rồi. Anh đẹp trai đến ngồi không? Những người đẹp này từng người một nháy mắt với tôi. Tôi nuốt một miếng bọt. Mẹ, lớn như vậy còn chưa từng thấy chuyện tốt như vậy. Thật tuyệt vời. Tôi vừa định nhảy lên, đột nhiên cảm thấy bên cạnh có người nắm lấy tôi. Tôi quay đầu lại nhìn thì ra là đạo sĩ. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, đạo sĩ một đấm liền, đấm vào đầu tôi. Mở mắt ra, cái tivi trước đó, căn phòng và những người đẹp kia đều biến mất. Thứ duy nhất tồn tại chính là con ma màu đỏ kia. Phong ca sao vậy? Tôi che mặt trái vừa bị đánh rồi hỏi. Người đã đối mặt với áo giáp của ma rồi. Đạo sĩ nhìn tôi một cái, đột nhiên lấy ra một tấm đại vương dệt thành từ hồng trần, hút vào bóng ma. Con ma này hình như cũng không còn nữa. Một lá bùa bị thương, vừa rồi lại bị máu đầu lưỡi của tôi dính vào. Chắc là bị thương. Lưới này trực tiếp đặt quần áo màu đỏ, đập vào tường khi bóng ma rơi xuống đất. Hoảng sợ, vội vàng đánh lưới này.
Trên người cô gái động đậy thì bị ném lên, vua đỏ giống như lưới công cụ, đập bóng ma xuống đất. Đứng chân vật lộn mạnh mẽ, nhưng không có tác dụng gì cả. Kim Phong đã giải quyết chưa? Tôi nhìn bóng ma đang vật lộn dưới quyền đại vương, đi đến bên cạnh Kim Phong ca, hỏi quỷ nào có dễ giết như vậy. Kim Phong kinh hoàng lắc đầu, ma oán giận quá nặng. Chỉ có hai cách để đối phó với cô ta. Một là trực tiếp đánh chết cô ta, nhưng hệ số độ khó quá cao, tôi không thể làm được. Còn một loại nữa là siêu độ cô ta. Cái gì siêu độ? Tôi tò mò hỏi. Lên mái nhà đi, ở đây siêu độ, ngươi không sợ bị người khác coi là bệnh thần kinh sao? Ha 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 ha. Hả? Hả? Kim Phong hỏi tôi có thể niệm chú vãng sinh không? Tôi lắc đầu không biết. Tam kinh tôi biết. Vậy ngươi nói. Đạo sĩ chạy đến bên tôi, đưa cho tôi lưới đỏ và nói ngươi giữ chặt. Lát nữa tôi sẽ siêu độ con ma này. Cô ta nhất định sẽ phản kháng. Phải giữ cô ta lại. Tôi giữ chặt tấm lưới này. Lúc này lại rút vào trong một đấm. Và rất nhẹ. Không có gì quan trọng cả. Đem tất cả ác chướng căn bản phải sinh. Thần chú Nam Vô Anh Di Đà Phật ra. Đa gia đình đa nghiệp đa đế. Diệp Đường Anh Di Lợi Đông. Phật Bì A Mi Ly đâu. Kim Phong ngồi xếp bằng, giống như một nhà sư, đặt hai tay lại với nhau và đọc lời nguyền. Ngay khi Kim Phong bắt đầu niệm chú, cũng không thành thật, liên tục đấu tranh và la hét. Tôi biết cô ta bị nhốt trong lưới, chắc chắn không thể làm tổn thương tôi. Tôi nhắm mắt lại. Không thể nhìn thấy, không thể nhìn thấy. Con quỷ vàng này từ từ cũng che đầu. Bắt đầu đấu tranh. Một cơn giận dữ màu đen chậm rãi chui ra từ phía sau ông ta. Những oán giận này nhanh chóng bay về phía tôi. Khoảnh khắc sắc đẹp chiếu vào thân thể. Tiểu Lâm là một cô gái xinh đẹp. Lúc đi học gặp một người bạn trai, đã mang thai 2 tháng trước. Bạn trai trở nên căng thẳng sau khi biết, thậm chí còn tìm thấy một người phụ nữ khác ở bên ngoài. Tôi ghét người đàn ông đó, nếu không phải hắn, bây giờ tôi sẽ sống một cuộc đời khác. Hắn lừa dối tôi thì thôi, còn muốn phá thai của tôi. Tôi muốn hắn chết. Hắn là cặn bã. Trong bệnh viện chúng tôi nhìn thấy đứa trẻ chết. Khoảnh khắc trái tim có một loại không nói ra được. Sự oán giận xung quanh cũng tan biến. Cô cũng không muốn giết người. Cô cũng rất đáng thương. Nhìn xem vong linh ngồi xổm trên mặt đất. Lúc này trên người cô ta một thân màu đỏ đã chuyển sang màu trắng rồi. Từ từ, Tiểu Lâm từ từ hóa thành màu trắng bạc biển sáng. Tất cả đứng trong không khí. Hai vị đại ca, cảm ơn vì đã không để tôi làm sai. Mặc dù siêu độ cho tôi đã giúp đỡ tôi rất nhiều rồi, nhưng tôi hy vọng các vị có thể giúp tôi lần cuối. Tiểu Lâm cười nhìn tôi và Kim Phong, sau đó tự liếm một đĩa trên mặt đất. Hy vọng hai vị mang cho cốt của tôi về. Cha mẹ tôi nói với họ rằng con gái họ không hiếu thảo, lúc đầu không nghe lời của cha mẹ. Bây giờ hối hận đã quá muộn rồi. Cô gái khóc. Tôi hơi nhíu mày, nhìn cô gái này, toàn bộ linh hồn biến mất trên mái nhà này.